Rồi, ở trên tay của tôi bây giờ đang là con Poco X7 và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bàn xem là liệu chúng ta có nên mua Poco X7 hay không. Mà thôi không cần phải bàn đâu, để tôi trả lời luôn cho các bạn này. Theo quan điểm của tôi thì các bạn không nên mua con Poco X7, nhất là cái mức giá của nó ở thời điểm hiện tại thì cá nhân tôi thấy là đang có rất nhiều những cái sự lựa chọn khác sẽ ngon hơn. Vậy thì cụ thể tại vì sao tôi lại cho rằng là con Poco X7 nó không đáng mua, trong khi đó con Poco X7 Pro nhá, nó cực kỳ đáng mua. Tại sao chỉ mất đi mỗi cái chữ Pro thôi mà con Poco X7 cá nhân tôi lại không có thiện cảm như vậy? Thì mời anh em xem tiếp video ngay sau cái phần intro của video này. Rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến những cái yếu tố cơ bản trước đi. Ví dụ như là về phần thiết kế. Thì như các bạn có thể thấy ở đây là cái thiết kế của Poco X7 ấy, thì nó cũng không có quá nhiều điểm đặc biệt đâu. Cảm giác của tôi ấy, là cái thiết kế của con máy này nó được bê y nguyên cái khung của con Redmi Note 14 Pro Plus. Từ cái phần mặt lưng được làm bo cong cho đến cả cái phần camera được làm đúng cái kiểu như thế này luôn. Đúng 4 cái ô như thế này và đúng cái viền camera như thế này luôn. Thề với các bạn luôn là bây giờ tôi che cái logo này đi nhá, nhìn từ mặt sau nhìn nó giống con Redmi Note 14 Pro Plus dã man. Và tôi không biết là quan điểm với các bạn như thế nào, nhưng mà đối với cá nhân tôi nha, thì cái kiểu thiết kế làm cong cong như thế này ấy, nó là kiểu thiết kế khá là cũ rồi và nó đã tồn tại cách đây đối tầm khoảng là 2-3 năm trước rồi. Bây giờ gần như là các hãng, thậm chí là những cái máy có mức giá rẻ hơn nha, 2-3 triệu nha, thì cũng đi theo cái phong cách thiết kế mới là khung viền vuông các thứ rồi. Và cá nhân tôi thấy là cái kiểu thiết kế vuông vức như kia thì nhìn nó thanh lịch, nhìn nó mạnh mẽ hơn so với cái kiểu thiết kế nó bo cong như thế này. Đồng ý với các bạn là kiểu thiết kế bo cong như thế này nhá, thì cái cảm giác khi mà chúng ta cầm ở trên tay ấy, nó thoải mái hơn rất là nhiều. Nó không bị cấn ở những cái phần khung viền, ở những cái bề mặt mà chúng ta tiếp xúc với cả điện thoại. Tuy nhiên nếu như mà các bạn cầm không vững ấy, thì nó sẽ khá là dễ bị trơn trượt trong quá trình mà các bạn sử dụng. Nên đây cũng là cái điểm mà cá nhân tôi không thích lắm về cái mặt thiết kế của nó. Rồi, về phần màn hình thì trên thực tế nhá, màn hình của Poco X7 vẫn là một trong số những chiếc máy có màn hình khá là đẹp trong cái tầm giá của nó. Bởi vì trên thực tế nhá, trong cái tầm giá của con Poco X7 này bây giờ nó đang được bán tới tầm khoảng là 7 triệu nếu như mà các bạn mua ở trên những cái sàn thương mại điện tử, và sẽ rơi tầm khoảng là hơn 8 triệu nếu như mà các bạn mua ở những cái đại lý, ví dụ như là Cellphone S đang bán con này mức giá là khoảng 8 triệu tư gì đấy. Thì tôi nói thật với các bạn là tầm giá này các bạn nhắm mắt chọn bừa cũng sẽ tìm ra được một con có màn hình hiển thị đẹp giống như là Poco X7 mà thôi. Trong đó thì chúng ta cũng sẽ có những cái thông số cực kỳ quen thuộc, ví dụ như là sử dụng tấm nền AMOLED này, tần số kép 120Hz, độ sáng của nó chắc chắn rồi cũng sẽ hơn 1000 nit, và theo như thông số thì có thể đạt đến tận là gần 3000 nit ở trong một vài những cái trường hợp nhất định khi mà các bạn xem những cái video mà nó có hỗ trợ nội dung HDR. Nói chung là với những cái thông số này thì nó không còn quá xa lạ gì ở trong cái phân khúc mức giá này nữa. Ví dụ như bảo con Poco X7 này mà giá tầm khoảng 4-5 triệu mà có những cái thông số này thì cá nhân tôi còn cảm thấy là ngạc nhiên, còn cảm thấy wow, chứ còn tầm giá 7-8 triệu thông số này thì nó cũng gọi là bình thường thôi các bạn ạ. Hơn nữa là con Poco X7 này nó sẽ được làm viền cong sang hai bên như thế này. Đấy, anh em thấy chưa? Tôi nghiêng một phát là nhìn thấy cái độ cong ở hai bên mép màn hình luôn. Thì tôi thấy nhá, ở thời điểm hiện tại còn đang rất ít hãng vẫn trung thành với cái kiểu phong cách thiết kế như thế này. Hình như là chỉ còn Xiaomi, Oppo với cả mấy cái con kiểu dạng như là Tecno, Camon các thứ thì đi theo cái phong cách thiết kế này thôi. Ngay cả Samsung họ cũng đã bỏ cái phong cách thiết kế làm viền cong sang hai bên như thế này rồi. Thì tất nhiên là cái viền cong như thế này nó sẽ cho một cái khả năng hiển thị đây. Ví dụ như là tôi để trực tiếp như thế này thì nhìn có vẻ như là cái viền của nó mỏng hơn, nhưng mà cái hạn chế của nó cũng khá là nhiều. Ví dụ như là các bạn sẽ không thể nào dán cường lực được. Tất nhiên rồi, cong như thế này cường lực nào mà các bạn dán được. Các bạn chỉ có thể dán được chống chày giống như là cái lớp chống chày mà được Poco tặng kèm như thế này thôi. Và cái nhược điểm số 2 cá nhân tôi cảm thấy đấy chính là rất là dễ khiến cho chúng ta bị chạm nhầm vào những cái mép màn hình cong như thế này. Do đó là cá nhân tôi cũng không thích cái kiểu màn hình cong cho lắm. Tôi thích cái màn hình nó phẳng phẳng một tí. Tất nhiên nếu như mà chúng ta nhìn trực diện, chúng ta có thể thấy là cái viền màn hình của Poco X7 nó mỏng khá là đều, cằm trên dưới đều mỏng này, viền hai bên cũng mỏng này. Vậy nên là đối với những anh em nào mà thích điện thoại màn hình cong thì đây sẽ là cái sự lựa chọn mà tôi nghĩ rằng là nhiều bạn sẽ cảm thấy ok đấy. Còn cá nhân tôi thì không thích màn hình cong cho lắm nên là tôi không có thiện cảm với cái màn hình này. Còn những cái thông số liên quan phần cứng thì tôi cũng đã nói rồi, trung bình những cái mẫu điện thoại trong phân khúc mức giá này thôi, cũng không có gì đặc biệt cả. Thế thì liệu hiệu năng có cứu vớt được Poco X7 không? Chia buồn với những anh em nào là Xiaomi fan hay là Poco fan nhá, nó không thể nào cứu được đâu các bạn ạ. Đây, ví dụ như các bạn có thể thấy là cái điểm số Antutu của nó chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 600.000 điểm thôi, 680.000 điểm. Đấy, cũng là một con số mà tôi thấy là nó cũng không phải gọi là cao ấy.
Con số này nha, nếu như mà trong phân khúc mức giá 7 đến 8 triệu, anh em hoàn toàn có thể lựa chọn Galaxy A56, điểm Antutu cao hơn, hiệu năng cao hơn, chơi game sẽ sướng hơn. Hoặc không nha, các bạn chỉ cần cố thêm một tí, hoặc các bạn không cần cố luôn, các bạn chỉ cần chờ mấy cái đợt săn sale là hoàn toàn có thể mua được Poco X7 Pro với hiệu năng cao hơn gấp đôi so với cả con máy này rồi. Vậy nên thì với cái điểm số gần 700.000 điểm như thế này thì bảo là yếu thì cũng không hẳn là yếu. Chúng ta vẫn có thể chơi được những cái tựa game cơ bản nhẹ nhàng như kiểu là Liên Quân, như kiểu là PUBG. Ví dụ như ở đây là tôi có tải 3 game, đấy chính là PUBG, Tốc Chiến với cả Genshin Impact. Thì các bạn hoàn toàn có thể xem cái biểu đồ FPS mà tôi đã test ở đây. Với tựa game PUBG thì các bạn có thể bật tối đa, đấy chính là đồ họa HDR và 40 FPS. Thì FPS của nó duy trì rất là ngon, thẳng tắp luôn, không có một cái vấn đề gì xảy ra cả. Nhưng khi mà chúng ta chuyển sang tựa game số 2, đấy chính là Tốc Chiến, thì trên thực tế nha, Tốc Chiến với cả PUBG nó cũng khá là tương đồng lẫn nhau về cái độ nặng thôi. Thậm chí là Tốc Chiến nhiều khi nó còn nhẹ hơn nữa cơ. Nhưng các bạn nhìn cái biểu đồ FPS của nó đi, tất nhiên là tôi sẽ bật tối đa, đấy chính là 120 FPS. Thì các biểu đồ nó nhấp nhô liên tục luôn, nó nhấp nhô lên, nhấp nhô xuống, chứ nó không duy trì ngon giống như việc mà chúng ta chơi trên tựa game PUBG. Điều này chứng tỏ là cái khả năng tối ưu của nó khá là kém, nó chưa tối ưu hoàn toàn cho những cái tựa game mobile. Còn đối với tựa game Genshin Impact thì ok, các bạn vẫn có thể chơi được chứ không phải là không chơi được Genshin Impact ở trên Poco X7 đâu. Tuy nhiên để có thể chơi được ấy thì các bạn sẽ cần phải giảm cái mức đồ họa xuống mức thấp. Và lúc này thì FPS nó mới duy trì ở mức rơi tầm khoảng là từ 50 cho đến 60. Và các bạn nhìn cái biểu đồ FPS của tựa game Genshin Impact đi, thề với các bạn luôn, nó nhấp nhô vãi lìn luôn, nó như sóng biển ấy các bạn ạ. Do đó về khoản chơi game nha, với 3 tựa game mà tôi test ở đây thì rõ ràng là con Poco X7 nó không phải là một con máy quá ngon để chơi game. Và nếu như mà các bạn chỉ muốn chơi game thôi ấy, thì trong phân khúc mức giá từ 7 cho đến 8 triệu có rất nhiều sự lựa chọn khác luôn. Galaxy A56 này hoặc là Poco X7 Pro, các bạn cố thêm một tí cũng đều ngon hơn so với cả con Poco X7 này. Trừ khi là kiểu anh em mua để sử dụng bình thường, sử dụng để lướt TikTok, để xem phim, xem YouTube các thứ thì tôi thấy ok. Chứ còn nếu như mà anh em mua để về chơi game, cày game liên tục trong vài tiếng đồng hồ và mong là chúng ta có thể chơi ở mức đồ họa cao, FPS cao thì con máy này nó sẽ không đáp ứng được cái nhu cầu đó của các bạn đâu. Do đó anh em cũng cần phải cân nhắc vấn đề này trước khi mua nhá. Rồi, yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về phần camera. Trên thực tế nhá, là camera của Poco X7 nó không bị cắt giảm đi một ống kính macro 2 megapixel giống như là trên Poco X7 Pro. X7 Pro nó chỉ có 2 cam thôi nhưng mà con này nó vẫn giữ được 3 cam. Nhưng mà điều đấy tôi nói thật với các bạn là nó đếch quan trọng tí nào cả, bởi vì cái chất lượng ảnh của nó cũng như là cái chất lượng quay video của con Poco X7 này ấy, nó khá là tệ ở trong cái phân khúc mức giá này luôn. Đầu tiên về hình ảnh đi thì như các bạn có thể thấy là trong tất cả những cái bức ảnh mà tôi chụp ở đây, tôi đang cho các bạn xem ấy, thì ở trong điều kiện để đủ sáng, cá nhân tôi thấy nha là ok, nó sẽ cho một cái độ sáng khá là tốt. Còn về độ chi tiết thì tôi thấy rằng là nếu như các bạn để như thế này thì được. Nếu như mà các bạn chỉ chụp xong và các bạn không zoom lên, các bạn không crop vào ấy thì tôi thấy là tạm được. Chứ còn nếu như mà các bạn chỉ cần zoom lên một tí thôi thì lúc này các bạn sẽ thấy là cái độ chi tiết của nó biến mất đi luôn. Nhất là những cái vùng mà độ chi tiết khó, ví dụ như là lùm cây này, những cái tán lá cây này, thì nó gần như là bay màu luôn, ảnh nó bị bền đi hẳn các bạn ạ. Và hơn nữa các bạn để ý đi thì cái màu sắc ảnh ở trên Poco X7 ấy, cá nhân tôi thấy là nó đang bị đẩy khá là rực. Và nó đẩy rực theo cái kiểu là hơi ga mắt chứ nó sẽ không đẩy rực theo kiểu là tự nhiên. Do đó phần nào nhìn thì ảnh nó sẽ nịnh mắt theo cái kiểu là hơi giả giả một tí, giống như kiểu là được tô màu lên vậy, chứ không phải là ảnh như chúng ta chụp bình thường. Hơn nữa là cái khả năng đo sáng của nó khá là tệ, do đó là những cái vùng sáng và vùng tối của nó ấy, thì nó không được duy trì quá ngon. Ví dụ như là những cái tấm này, các bạn có thể thấy là nó sẽ chỉ đo sáng ở trung tâm thôi, còn những cái vùng xung quanh ấy thì nó sẽ cháy sáng luôn, và chúng ta sẽ bị mất hết chi tiết ở những cái vùng cháy sáng đó. Đấy, nó sẽ chỉ tập trung ở cái vùng giữa này thôi. Và cái việc mà nó chỉ tập trung lấy nét ở trung tâm ấy thì phần nào đó khiến cho ảnh nó bị đẩy sáng lên nhiều, và lúc này cái độ chi tiết nó cũng sẽ không ngon bằng so với cái việc mà chúng ta có một cái camera có thể lấy nét đều ở tất cả các vùng. Đấy, vậy nên là về màu sắc này, độ tương phản này cũng như là cái độ chi tiết thì cá nhân tôi không đánh giá quá cao ở trên Poco X7. Nói chung là nếu như mà các bạn chụp kiểu chơi bời ấy, các bạn chụp xong rồi đây chỉ giữ như này đăng lên mạng xã hội thì nhìn nó cũng tạm được. Chứ còn nếu như mà các bạn chụp rồi các bạn zoom lên hoặc là các bạn kiểu săm soi từng cái chi tiết kiểu nó khó tính ấy, thì tôi nghĩ là camera của con máy này nó sẽ không đáp ứng được nhu cầu đó của các bạn đâu. Đấy, ngay cả những cái tấm chụp người như các bạn có thể thấy này, trông nó khá là bạc màu, nó kiểu bị bệt bệt kiểu gì ấy, chất lượng ảnh nó sẽ không ngon giống như là con Poco X7 Pro. Poco X7 Pro cá nhân tôi thấy là cái độ chi tiết của nó sẽ tốt hơn và cái khả năng cân bằng sáng của nó cũng sẽ ngon hơn so với cả con Poco X7 này. Còn về khả năng quay video nha, thì hơi đáng tiếc một tí là con máy này nó quay được độ phân giải 4K ở camera sau nhưng lại chỉ có hỗ trợ là 30 fps mà thôi,
không lên được 60 fps giống như là Poco X7 Pro. Đấy, đây cũng là một điểm mà cá nhân tôi cảm thấy khá là tiếc. Còn tất nhiên là cái chất lượng video thì nó cũng khá là tương đồng giống như là cái việc mà chúng ta chụp ảnh luôn. Từ độ chi tiết này, khả năng đo sáng này thì nó cũng xem các bạn ạ. Độ chi tiết của nó sẽ không quá tốt. Và đôi khi mà các bạn kiểu xoay camera ấy, lia camera các thứ thì nó sẽ hơi xé khung hình một tí. Chứ độ ổn định trong khung hình của nó cũng sẽ không quá ngon. Cái này là nó nằm ở cái khả năng xử lý của con chip rồi. Bên cạnh đó thì có một điểm cộng, đấy chính là camera của nó vẫn hỗ trợ tiêu chuẩn chống rung OIS luôn. Do đó là cái khả năng chống rung của nó khá là tốt. Ví dụ như là những cái video khi mà tôi quay lúc đi bộ như thế này thì các bạn có thể thấy là cái khung hình của nó khá là ổn định, không bị rung lắc hay là xé quá nhiều. Vậy thì camera nếu như mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng thì sao? Tôi nói thật với các bạn luôn là trong điều kiện thiếu sáng chụp nó khá là tệ. Ví dụ như hình ảnh con robot này, con mắt của con robot nha, các bạn nhìn đi, nó cháy tè le luôn và chúng ta chẳng nhìn thấy được cái gì ở trong mắt của con robot này cả. Hay là trong cái phần ngực của con robot này chúng ta cũng chẳng nhìn thấy được cái gì luôn. Vậy nên là cái khả năng xử lý những cái ánh sáng phức tạp ở trong điều kiện thiếu sáng của con Poco X7 này ấy, thì cá nhân tôi đánh giá không cao. Đây, hay là cả những cái ảnh mà tôi chụp trực tiếp vào cái bóng đèn này các bạn nhìn thấy này. Cá nhân tôi thấy là camera của con máy này chắc nó chỉ tương đương camera của mấy con máy kiểu tầm 5 triệu, 5-6 triệu thôi. Chắc là ngang ngang với cả Galaxy A36 chứ còn không bằng được so với cả Galaxy A56 luôn. Về cái khoản chụp đêm, đây, gần như là chúng ta sẽ bị mất đi rất là nhiều chi tiết. Những cái vùng ánh sáng phức tạp là sẽ bị cháy hết luôn, bị xóa hết tất cả các chi tiết ở bên trong. Và cái khả năng cân bằng sáng của nó cũng không ngon. Những cái vùng tối chúng ta vẫn sẽ thấy noi. Mặc dù là cái điều kiện tôi chụp ở đây nó cũng đang là lúc đấy là 6 giờ tối thôi, cũng không hẳn là tối. Nhưng mà rõ ràng các bạn có thể thấy là cái khả năng lấy sáng của nó này, cái khả năng xử lý những cái vùng sáng phức tạp này, hay là cái khả năng cân bằng giữa vùng sáng và vùng tối thì con máy này Poco X7 xử lý không ngon khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng. Do đó với ảnh chụp như thế này thì cái việc mà chúng ta quay video ở trong điều kiện thiếu sáng nó cũng sẽ không ngon nốt các bạn ạ. Vậy nên là anh em cũng đừng quá mong chờ về cái khả năng quay video hay là khả năng chụp ảnh của nó ở trong điều kiện thiếu sáng. Tất nhiên là đối với những anh em nào không quá khó tính nha, thì nhìn những cái hình ảnh này hoặc là nhìn những cái video này thì các bạn vẫn hoàn toàn có thể chấp nhận được, vẫn có thể gọi là tặc lưới cho qua được. Nhưng mà đối với cá nhân tôi, một người hơi khó tính, một người đã sử dụng khá là nhiều máy trong phân khúc mức giá này, và các bạn hoàn toàn có thể cố thêm một tí để lên Poco X7 Pro, thì tôi sẽ đòi hỏi khắt khe hơn về con máy này. Chứ còn về mặt cơ bản, nếu như mà nhu cầu quay chụp của các bạn chỉ đơn giản là lưu giữ kỷ niệm mà thôi, các bạn không có nhu cầu đăng lên mạng xã hội quá nhiều, không có nhu cầu cao về cái chất lượng, về độ sáng hay độ chi tiết ấy, thì dù là các bạn chụp quay ở trong điều kiện đủ sáng hay là thiếu sáng ở trên con máy này thì cũng hoàn toàn có thể chấp nhận được. Đấy, gọi là tạm đi. Yếu tố tiếp theo, yếu tố cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là pin cũng như là sạc. Thì về pin, con máy này nó sẽ có dung lượng pin tới tầm khoảng là 5110 mAh. Ở trên thực tế thì đây cũng không phải là một cái công suất pin quá yếu, mà nó cũng không phải là một cái công suất pin quá mạnh. Bởi vì trong tầm giá này là chúng ta cũng có khá là nhiều sự lựa chọn với viên pin từ 5.500 đến 6.000 rồi. Nhưng mà về cơ bản là cái con chip được trang bị ở bên trong con Poco X7 này không phải là một con chip quá khỏe. Nó là Dimensity 7300 Ultra mà các bạn. Và cái nhiệt độ tỏa ra từ con chip này thì rất là mát mẻ luôn. Ví dụ như trong cái bài AnTuTu mà tôi có chia sẻ với các bạn đấy, thì đấy, nhiệt độ của nó chỉ tăng có 4 độ C mà thôi. Thì điều này rõ ràng là con chip này nó khá là mát, và nhờ đó thì cái việc mà chúng ta sử dụng trong thời gian dài ấy, nó cũng sẽ đỡ bị hao pin hơn. Máy nó mát mẻ thì pin nó đỡ bị tụt thôi. Trung bình thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng đấy tầm khoảng là từ 7 cho đến 8 tiếng với những cái tác vụ cơ bản, thì tôi thấy là cũng khá là thoải mái rồi. Về tốc độ sạc thì max pin con này chỉ lên được 45W thôi, không có 90W hay là 67W đâu. Do đó anh em đừng có mơ. Đấy, cá nhân tôi thấy là cái việc bán điện thoại Xiaomi mà trong tầm giá 7 đến 8 triệu mà chỉ có 45W sạc là tôi thấy hơi cấn đấy. Tôi thích cái điện thoại Xiaomi là trong đầu của tôi lúc nào phải là từ 6-7W trở lên cơ. Nên là 45W thì cá nhân tôi thấy là Xiaomi hơi keo với cả con Poco X7 này. Tổng kết lại với tất cả những gì mà tôi vừa mới chia sẻ ở trên nha, lại một lần nữa tôi muốn nói với các bạn, đấy chính là trong tầm giá 7 triệu cho đến 8 triệu thì cá nhân tôi nghĩ rằng là các bạn không nên mua con Poco X7 này, mà các bạn nên mua con Galaxy A56 này, hoặc là các bạn cố thêm vài trăm nghìn nữa, hoặc là chỉ đơn giản là chờ mấy cái ngày sale đôi thôi, mua con Poco X7 Pro sẽ ngon hơn, nó ngon hơn về tất cả mọi thứ luôn. Còn Galaxy A56 thì nó sẽ cân bằng ở nhiều yếu tố, ví dụ như là thiết kế thì chúng ta sẽ có khung viền làm từ kim loại này, camera chụp đêm ok, hiệu năng thì cũng ổn, ít ra là còn ổn hơn con này. Đấy, vậy nên là tùy theo nhu cầu sử dụng của các bạn nhé. Nếu như mà các bạn săn sale, các bạn mua được con Poco X7 này với giá 5 triệu thì tôi thấy là hợp lý hơn. Chứ còn nếu như mà không săn sale được, mua với mức giá tầm khoảng là 6 triệu 9, 7 triệu, hơn 7 triệu đến 8 triệu thì tôi nghĩ là mức giá đấy sẽ không hợp lý với cả Poco X7 này đâu.
Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Liệu thông qua cái video này các bạn có lựa chọn Poco X7 hay không? Hay là các bạn sẽ chuyển hướng, các bạn sẽ lựa chọn những cái dòng máy khác nó phù hợp với số tiền của các bạn hơn? Thì đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.